Mọi hiểu. Không rồi. Vẫn chưa đủ. Quên mất. Bây giờ bôi dưỡng. Hello. Hello chị My. Con không, không phải thế. Không, vẫn là tóc cũ. Nhưng mà em nhuộm lại. Em chào chị. Chào các anh. Chào Tây Tây. Em ngủ sớm đi. Đấy, quên dưỡng mắt. Bừa bôi lại đẩy bụi ẩn lên rồi. Đẩy hết lên. Nói chung là nhá, khuyên tất cả mọi người là không nên dùng các sản phẩm linh tinh cứ hãng mà dùng. Chả làm sao bị hại mà an toàn. Vì mà một hãng ý, nó sản xuất ra thì bao giờ nó cũng nghiên cứu ghi ra một phẩm linh bao thời gian hàng bao chuyên gia người ta nghiên cứu ra để ra một dòng sản phẩm ý, thì mình nên tin tưởng cái hãng hơn, chứ không nên tin những cái hãng loại tắm trắng, ví dụ như Magic Skin được các thứ đấy. Mấy bọn tắm trắng như thế mà sáng tạo ra là hỏi xem cái thứ 1 triệu mua về mà để trắng được mà khỏi mụn được thì hỏi bảo sao những cái người ta mất hàng mấy chục triệu người ta đi tắm trắng được các thứ còn trả hết được. Mà trong khi đó các thứ nó bao giờ mà mất 1 triệu đi tắm trắng xong chị mụn được, người ta mất bao nhiêu tiền người ta trả hỏi. Nên cái câu hỏi rất là vô lý. Xong rồi dùng mình thấy là một soạn ấy, dùng cái thôi nhá. Thời gian đầu dùng chăm chỉ rất là đẹp, rất ok. Xong rồi một thời gian bỏ đi á, nhìn ôi nhìn cái da nó kinh khủng không biết thế nào luôn, dã man luôn ấy, kiểu kem trộn nhưng mà vậy. Thế là ngày xưa ấy, bọn nó còn bán ấy, lấy hạt về có 40.000, xong rồi chúng nó bán 300 mấy, dã man.
Vẫn chưa đủ. Em á, em bôi cái ăn chút của mỡ hiêu của về phết để sáng mai cho serum ra ấy. Với lại em dùng cái này của Skin Food. Không đẹp gì, bình thường vẫn có mụn này này chị nhìn này. Em dùng chăm chỉ nó đầy đấy. Chung là nó rất là ừ mà em không hiểu ra nha, em xóa bao nhiêu bạn rồi mà không gửi lời mời cái bạn cho chị, mà người ta toàn thông báo bảo là chị full bạn bè rồi, em không kết bạn nổi. Mà trong video em vẫn kết bạn cho các người khác bình thường luôn, mà chị em không kết bạn được, em chả hiểu tại sao. À, hôm trước mua từ cái này của phải thích phết. Từ cái căng. Chung là em mua skin food, chị em mua đi bảo skin food nha, bảo là bạn có tí tung tăng ấy, kiểu gì cũng được giảm, có dùng thẻ member của em được giảm mà. Cái hôm trước em bảo bọn chị mà lên 272 vài triệu ấy, bảo là bạn của em ấy kiểu gì được giảm giá luôn. Em chơi rất thân với skin food. Em chả hiểu tại sao, có bao nhiêu rồi mà ấy chả kết bạn được cho chị, không hiểu tại sao, chán kinh khủng luôn. Thấm một lúc ngắt không vô tiếp. Cái này nó thực ra nó chỉ là nước hoa hồng thôi, nhưng mà nó là sữa. Mỗi cái chỗ này nó hồng, nó đầy cái mụn, những cái chỗ không có mụn ấy, đầy à. Vâng ạ. Ai giới thiệu chị ơi? Ai? Chị giới thiệu ai? Chị giới thiệu ai? Chị ơi. Ừ. Hôm ấy em make cho chị 2 tiếng hơn 2 tiếng cái mặt ấy. Trời ơi, bình thường nha, bạn ấy ngang mặt con dâu mà thôi. Make cho chị. Trời, hôm ấy mà sáng tạo mà căng, hơi bị căng luôn mà mà hôm ấy công nhận hiệu quả lên. Căng. Hôm ấy đánh mắt tông cam đầm cũng xinh phết. Lần này nick vô tư đúng không? Căng đét đúng không? Ừ. Ừ. Ôi ai thả tim nhiều thế. Nói câu thế nào? Em cảm ơn chị nhá. Ôi đấy, quen không mang ngưỡng. Thôi chào mọi người nhá. Đi làm đây. Ôi dồi ôi chị ơi, mai em 2 giờ. 2 giờ. Mai giờ mà ngày mai ăn thế. Ở mắt lâm sẽ vào. Ok chị. Mai mình em 4 năm